thấy bạn Huyền là nó im đâu hà, nó biết một, nó biết ra chứ bộ. Nó thật sao? Nó giấu kè. Nó cứ mệt, nó xạo, nó biết nó hay cái viêm ấy. Nó không cười nữa. Còn ông quên nó gì nó cũng cười. Xạo quá, nhìn nặng. Nó xạo xạo. Ai rước này lại, ai rước đi nè. Lại đi nè. Gì? Nó muốn cười là nói cái gì nó cũng cười hết. Hãy cái kia kìa. Rất cười. Đâu có cười. Nó rít rồi nó cười nha. Sụp kè nó lắm. Thấy cái má là nó không cười rồi.